Hôm nay mình đi London chơi bằng hãng hàng không United Airlines nha. Và mình sẽ đi từ phi trường San Francisco. Phi trường San Francisco là một phi trường mới, hiện đại, đầy đủ tất cả những cái tiện nghi của một cái phi trường quốc tế. Nó đông lắm đó, nhưng mà bạn không có một cái cảm giác là bị gò bó chật chội. Bạn luôn luôn tìm được một cái chỗ ngồi relax, thong thả, thoải mái. Bạn không có nỗi sợ bị truyền nhiễm bệnh tật. Bạn không có cái cảm giác ngộp thở. Một cái chuyện vui vui ở tại phi trường đó là mình có thể đi vô thăm những cái phòng chờ đặc biệt, hay là gọi là những cái lounge đó. Thì điều kiện để bạn đi vô mấy cái phòng chờ đặc biệt này đó là bạn either là bay business class, hoặc là bạn có một số những cái thẻ tín dụng như là American Express, hoặc là có cái Priority Pass. Khi bạn có những cái thứ đó thì bạn có thể đi vô trong những cái lounge này để mà tận hưởng những bữa ăn free, và đặc biệt là rượu và bia. Rượu bia thì uống thoải mái, đồ ăn thì ok thôi, không nhiều lắm, nhưng mà rượu bia thì rất là nhiều, tha hồ cho bạn thưởng thức. Chuyến này mình bay hạng thương gia, bảo đảm một chuyến bay 10 tiếng không hề mệt mỏi. Giá vé khoảng chừng 5.000 đô 2 chiều. Hơi mắc một chút nhưng đáng đồng tiền Bắc Gạo. Bạn sẽ được chiêu đãi rượu champagne khi mới vừa lên máy bay. Sau đó là một bữa ăn thịnh soạn bao gồm món khai vị, món chính và món tráng miệng. Bạn có thể chọn nhiều loại rượu khác nhau, rượu trắng, rượu đỏ và rượu hồng, hay là champagne. Không uống rượu thì có trà, cà phê, nước ngọt. Ăn no rồi thì quay phim hoặc kéo ghế nằm dài ra ngủ. Hai tiếng trước khi máy bay hạ cánh, bạn sẽ được phục vụ một bữa ăn khác. Ăn xong thì sửa soạn nhan sắc cho tươm tất để gặp người thân. Không phải ai cũng có điều kiện đi vé thương gia. Tuy nhiên, mình sẽ chia sẻ với các bạn cách đi không tốn tiền trong một video khác. Máy bay hạ cánh rồi nha. Cảm giác đầu tiên là phi trường Heathrow hiện đại, không thua gì các phi trường của Mỹ. Mình sẽ đi bộ khoảng độ chừng 5 cho tới 10 phút thì mình mới đến được hải quan. Và khi đến hải quan thì có hai nhóm. Một nhóm sẽ phải gặp nhân viên để xuất trình giấy tờ nhập cảnh. Còn nhóm thứ nhì đó thì không có cần gặp nhân viên, chỉ cần quét passport qua cái hệ thống tự động thôi. Nếu bạn là công dân Mỹ đó thì bạn sẽ đi theo cái nhóm thứ hai này, và cái hệ thống tự động sẽ chụp hình mình ngay lúc đó, kiểm tra giấy tờ. Nếu không có gì đáng nghi đó, thì nó sẽ tự động mở cửa cho mình đi qua. Còn nếu như mà hôm đó khuôn mặt của bạn show khác thường, nó nghi ngờ, thì nó sẽ bắt mình chụp hình lại, và chụp đi chụp lại 2-3 lần không được đó, thì nó sẽ biểu mình đi gặp nhân viên. Hải quan đông hay vắng thì tùy vào số lượng máy bay đáp xuống cùng lúc. Hôm nào vắng thì bạn có thể đi qua hải quan đến chỗ lấy hành lý trong vòng 45 phút. Phi trường Heathrow ở cách trung tâm London khoảng 1 tiếng, có thể hơn nữa nếu kẹt xe. Taxi tính tiền theo đồng hồ, giá khoảng chừng 200 đô từ phi trường đến Tower Bridge ở trung tâm thành phố. Taxi London màu đen, tài xế ngồi đằng trước và cách biệt với hành khách phía sau bằng một tấm kính. Mình thuê nhà Airbnb gần Tower Bridge, khoảng đường từ phi trường đến đó khá xa. Ngồi taxi hơi lâu, nhưng không sao, ngắm cảnh hai bên đường cũng thú vị lắm. Tùy người tài xế chọn tuyến đường, bạn sẽ có cơ hội đi ngang khu trung tâm thương mại Kensington High Street, công viên lớn nhất London, Hyde Park, nhà thờ Westminster nơi hoàng tử William và công nương Kate làm đám cưới, tòa tháp với đồng hồ Big Ben, lâu đài Tower of London và chiếc cầu Tower Bridge nổi tiếng bắc qua sông Thames, con sông dài nhất nước Anh. Bây giờ mình giới thiệu với các bạn căn nhà mình thuê nha. Thông thường thì bạn có hai lựa chọn. Một là bạn ở hotel, hai là bạn thuê nhà ngắn hạn, gọi tắt là thuê nhà Airbnb đó.
thì giá cả nói chung không có khác biệt mấy. Tuy nhiên ở hotel đó thì bạn được phục vụ hàng ngày, cái điều hotel thì nó chật chội hơn. Còn thuê nhà ngắn hạn đó thì bạn có thêm phòng khách, phòng ăn, nhà bếp và đôi khi có thêm máy giặt máy sấy nữa. Nhưng mà đổi lại thì bạn sẽ không có dịch vụ dọn phòng hàng ngày. Căn nhà mình thuê ở ngay trung tâm thương mại của London. Mình để cái đường link thuê nhà ở trong phần comment ở phía dưới. Ngôi nhà rất là sạch sẽ, dễ thương, đầy đủ tiện nghi. Trong 4 ngày ở London, mình không có phải đi đâu xa xôi hết á. Chỉ cần đi bộ thôi cũng đến được những cái địa điểm thú vị. Nhà có 2 phòng ngủ, 2 phòng tắm. Giá thuê khoảng chừng độ 450 đô la một tối, cũng gần bằng giá thuê của khách sạn đó bạn. Thì ngôi nhà này nằm ở trên tầng 4 và nó có thang máy đi lên đi xuống, một cái tiện nghi mà không phải nhà nào ở London cũng có. Căn nhà này nó hơi ồn bởi vì ở phía dưới tầng trệt là một cái quán bar. Người London họ đi làm về thường hay ghé bar uống rượu và họ cười nói suốt từ lúc đó cho đến đêm khuya luôn. Nếu như bạn là một người khó ngủ đó thì căn nhà này có thể là không có thích hợp với bạn đâu. Còn đối với mình đó thì sau một ngày đi chơi về mệt mỏi, về nhà nghe họ cười nói lao xao một chút thôi thì mình cũng ngủ được ngay. Tòa nhà Gherkin nổi tiếng chỉ cách nhà mình thuê khoảng 500 mét. Trông nó giống một viên đạn khổng lồ, một kiến trúc hiện đại khá độc đáo, đoạt giải thưởng Empire Skyscraper năm 2003. Chuyện kể là trong lúc xây dựng người ta phát hiện ra một cái bộ xương của một thiếu nữ chôn vùi tại đây khoảng 1.600 năm về trước. Bộ xương được gìn giữ tại Bảo tàng Viện ở London trong vòng 3 năm, sau đó được mang về an táng tại tòa nhà này. Mộ bia được ghi là đến những linh hồn của người đã khuất, cô gái trẻ vô danh từ London thời La Mã nằm yên nghỉ tại đây. Chuyện này mình đọc được trên Wikipedia thôi. Mình không thấy ngôi mộ khi đi phía bên ngoài, có thể vì mình không để ý. Mình đến London lần này là lần thứ 3 và lần này mình cảm nhận được cấu trúc rất đặc biệt của London. Một sự pha lẫn hài hòa giữa tân và cổ. Paris cổ kính, New York hiện đại, London là cả hai. Từ chỗ mình ở tới Tower Bridge thì cũng gần thôi. Mình chỉ cần đi băng qua 2 con đường lớn là tới rồi. Thì trên cái con đường mà đi tới Tower Bridge đó, mình có đi ngang qua một cái pub, tức là một cái tiệm rượu. Thì cái điểm đặc biệt ở những cái tiệm rượu bên Anh đó là họ cho phép những người uống rượu đó được đứng uống ở ngoài đường và không có cần phải che cái ly rượu lại giống như là ở bên Mỹ. Đó, đi nè, các bạn nghe thử coi là họ cười nói vui vẻ như thế nào nha. London hiện đại cũng là London mù sương với nhiều huyền thoại. Để mình kể bạn nghe truyền thuyết của cây cầu tháp Tower Bridge mà mình sắp ghé thăm nha. Ngày xưa, trước khi cầu tháp đứng uy nghi trên sông Thames, người dân London thường xuyên phải đối mặt với một con sông hoang dã, khó lường, thường xuyên gây ngập lụt, hỗn loạn cho cư dân. Theo truyền thuyết, dưới làn nước đục ngầu của sông Thames có những linh hồn cổ đại bảo vệ dòng chảy tự nhiên của con sông. Họ ghét ý tưởng về một cây cầu vì họ nghĩ rằng nó sẽ phá vỡ sự cân bằng của miền sông nước. Bởi vậy nên những nỗ lực xây dựng đều bị phá hoại bởi những thế lực bí ẩn. Tuyệt vọng để tìm ra một giải pháp, các bậc cao niên của thành phố tìm kiếm lời khuyên của một nhà hiền triết sống ở trong tháp London. Nhà hiền triết khôn ngoan khuyên rằng hãy xây dựng một cái cầu thật là tráng lệ để xoa dịu và tôn vinh những linh hồn bảo vệ sông Thames. Người dân London bắt đầu xây dựng một cây cầu đẹp và mạnh mẽ chưa từng thấy. Họ trang trí nó với những vòm cầu Gothic và những tháp cao khiến nó trở thành một cảnh tượng đáng ngưỡng mộ. Khi cây cầu hoàn thành, họ tổ chức một buổi lễ lớn, dâng tặng vàng bạc và thực hiện các điệu nhảy và bài hát để làm hài lòng các linh hồn. Vào đêm của buổi lễ, khi ánh trăng bao phủ cây cầu trong ánh sáng bạc, những linh hồn bảo vệ sông Thames đã nổi lên từ độ sâu. Họ là những sinh vật hùng vĩ, hình dạng của họ lung linh như nước. Họ kiểm tra cây cầu, ánh mắt của họ lấp lánh với sự tán thành. Cảm động bởi nỗ lực của thành phố để tôn vinh họ, họ quyết định ban phước cho cây cầu và cư dân của họ.
Họ tuyên bố rằng chừng nào cây cầu còn đứng, nó sẽ bảo vệ thành phố khỏi lũ lụt và thảm họa. Họ cũng chọn ra 2 người bảo vệ, mỗi người một tháp để canh chừng cây cầu. Cây cầu không phải chỉ là một cây cầu bình thường bắc ngang qua sông nữa, nó là biểu tượng của sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên. Đến ngày nay, người ta nói rằng nếu bạn lắng nghe kỹ vào một đêm yên tĩnh, bạn có thể nghe thấy những lời thì thầm của những linh hồn bảo vệ sông Thames, bảo đảm sự thịnh vượng và an bình của thành phố. Dọc bờ sông Thames có rất nhiều tiệm ăn, quầy mua bán ngao quần, đồ lưu niệm và nhiều dịch vụ vui khác. Hôm nay đi ngang qua đây thấy bạn quảng cáo dịch vụ làm thơ theo yêu cầu, trả bao nhiêu cũng được. Bà xã cười, anh Hòa làm một cái ghế nhỏ nhỏ ra đây ngồi cạnh tranh được nè. Anh làm thơ, em thu tiền, ok. Ở nhà mình hay làm thơ con cóc chọc ghẹo mọi người, ra đây làm thơ kiểu đó thì chỉ có ăn đòn. Mình nhớ bên Viên, nước Áo có một quán cà phê nổi tiếng. Vào đây ngồi nhấm nháp ly cà phê, nếu hồn thơ tuôn trào sáng tác một bài hoặc là viết lại một bài của mình thì bạn sẽ được uống cà phê free. Những chỗ đặc biệt như vậy thật khó có thể quên. Khi đi tản bộ dọc bờ sông, bạn nhớ ghé thăm Hayes Galleria. Vào đây ngồi uống cà phê, ngắm người qua lại cũng vui lắm. Chỗ này ngày xưa vào khoảng thế kỷ thứ 19 là một bến cảng nhập trà và các hàng hóa khác. Đến năm 1980 thì nó được xây dựng lại và sử dụng như là một khu hỗn hợp gồm có văn phòng và các cửa hàng thương mại. Hayes Galleria được bao phủ bởi một và mái vòm bằng sắt và bằng kính đẹp lắm, tạo ra một cái không gian sáng sủa và thoáng đãng. Ở trung tâm của Galleria có một tác phẩm nghệ thuật nổi bật gọi là The Navigators của David Kemp. Tác phẩm này được hình thành để kỷ niệm lịch sử hàng hải của khu vực. Bên bờ sông Thames còn có một kiến trúc lịch sử khác, đó là Tower of London, một di sản thế giới của UNESCO. Tháp London tồn tại trên 1000 năm và nó được sử dụng khác nhau tùy từng thời kỳ. Khi thì cung điện hoàng gia Anh trong thời kỳ bất ổn, khi thì pháo đài kho báu, nhưng được biết đến nhiều nhất là khi sử dụng làm nhà tù. Nhiều nhân vật nổi tiếng đã bị giam giữ và hành quyết tại đây, chẳng hạn như bà Hoàng Anne Boleyn, một nhân vật đặc biệt, được nhớ đến bởi sự thông minh, quyến rũ và những kịch tính trong cuộc đời và cái chết của bà. Vua Henry thứ 8 của nước Anh say mê bà đến cái độ bỏ vợ lập bà làm hoàng hậu. Nhưng sau đó cũng chính vua Henry dựng lên nhiều chuyện để phế truất và thay bà bằng cái người tình mới. Bà bị buộc tội lăng loạn luân, phản quốc và bị chém đầu ngay tại tháp London. Và từ đó tháp được cho là bị ám bởi cái hồn ma của bà. Bạn đừng quên mua vé để vào thăm tòa tháp ngàn năm này. Theo truyền thuyết, ít nhất 6 con quạ phải được giữ ở tháp để ngăn chặn sự sụp đổ của chế độ quân chủ. Và những con quạ này vẫn còn được duy trì cho đến ngày hôm nay. Tháp được bảo vệ bởi các lính gác Zeoman, thường được gọi là Beef Eaters, vì những cái lính gác này được trả lương bằng thịt bò. Đó là chuyện hồi xưa thôi, bây giờ là họ đã được trả lương bằng tiền đàng hoàng. Nhà mình thuê ở ngay khu Financial District của London. Nó thường được dân địa phương gọi là The City hay là Square Mile bởi vì nó có diện tích khoảng độ 1 dặm vuông. Nói về lịch sử đó thì khu này đã tồn tại từ thời La Mã, khoảng từ năm 47 cho tới năm 50 sau công nguyên. Khi đi bộ trên đường phố, bạn để ý nhìn sẽ thấy có một vài building có một cái tấm bảng nho nhỏ gắn trên tường ngay chỗ gần cửa ra vào, ghi lại tóm tắt là đây là biến tích của một cái di tích lịch sử nào đó. Ngày hôm nay, Square Mile là một trong những trung tâm tài chính hàng đầu thế giới.
trụ sở của rất là nhiều ngân hàng, chẳng hạn như là Ngân hàng Trung ương của Vương quốc Anh đã được đặt tại đây từ năm 1694. Sàn giao dịch chứng khoán London lâu đời và lớn nhất thế giới cũng nằm tại đây. Tấm hình này cho thấy nơi đây là một sự hòa hợp giữa tân và cổ, có những cái ngôi nhà chọc trời xen lẫn với những kiến trúc xưa cổ đại. Có một cái điều thú vị nha, khu vực này của London là nơi 350.000 người làm việc ban ngày, 350.000 người nha, và chỉ có 5.000 người là cư dân thôi, cho nên tiệm ăn chỉ mở cửa vào buổi trưa, ban đêm người ta đi về nhà hết, vắng tanh à. Cũng nằm trong khu Square Mile này là nhà thờ St. Paul, xây dựng cách đây 300 năm, là nơi làm đám cưới của Thái tử Charles và công nương Diana. Đi châu Âu chơi thì tha hồ thăm viếng nhà thờ giống như đi Nhật thăm chùa, mỗi nơi mỗi vẻ, 10 phân vẹn 10. Nhà thờ St. Paul không cổ lắm, nhưng nó có mái vòm lớn nhất thế giới. Nó bao gồm 3 mái vòm, một mái vòm ngoài, một mái vòm giữa để hỗ trợ cấu trúc, và một mái vòm trong có thể nhìn thấy từ nội thất của nhà thờ. Bạn phải trả tiền mới được vào thăm, đâu khoảng 20 bảng Anh thì phải, mình không nhớ rõ. Nhà thờ đẹp lắm, đặc trưng bởi sự hoành tráng, việc sử dụng ánh sáng và bóng tối một cách tuyệt đẹp cùng với những trang trí phức tạp. Từ dưới sàn lên đến đỉnh vòm nhà thờ có 2 tầng lan can vòng quanh vòm. Bạn chịu khó leo 257 bậc thang là khoảng 30 mét để lên lan can tầng thứ nhất. Khổ công leo lên đây, ngoài chuyện nhìn xuống để chiêm ngưỡng các hoa văn và thiết kế tinh xảo trên sàn nhà, người ta còn leo lên đây để thăm viếng The Whispering Gallery, tạm dịch là ra tiếng Việt là tường thì thầm. Tại sao lại có tên tường thì thầm? Như vậy nè, mình đứng úp mặt vào tường thì thầm một điều gì đó, còn người bạn của mình thì úp tai vào bức tường đối diện của mái vòm, cách đó là 31 mét. Họ sẽ nghe thấy lời thì thầm của mình. Hai vợ chồng mình có thử, nhưng chẳng ai nghe được ai cả. Đứng về phía mặt kiến trúc thì điều này có thể xảy ra do sóng âm truyền qua đường cong của tường. Nhà thờ St. Paul có phần hầm mộ lớn nhất châu Âu và chứa các ngôi mộ của nhiều nhân vật nổi tiếng, chẳng hạn như mộ của Sir Christopher Wren, người thiết kế nhà thờ. Mình không biết nhiều về các nhân vật này, và cái mùi kỳ kỳ của khu hầm mộ nên không cảm thấy thú vị lắm. May là không có xác ướp nào được trưng bày ở đây. Mình nói một chút xíu về chuyện ăn uống ở bên London nha. Tiệm ăn ở London thì rất nhiều, đa dạng. Bạn muốn ăn món của nước nào trên thế giới cũng có, giá cả giống như là ở bên Mỹ. Chia sẻ với các bạn về một số tiệm mình ghé qua. Gần chỗ mình ở đó thì có khu chợ là Leadenhall. Đây là một khu chợ nổi bật về mặt kiến trúc, nằm ở trung tâm tài chính của London. Nó nổi tiếng với kiến trúc Victorian tinh xảo. Về phương diện lịch sử, nó là một trung tâm thương mại lâu đời từ thế kỷ thứ 14. Đặc biệt nổi bật nhất của chợ là mái che cầu kỳ với các chi tiết nhiều màu sắc tạo nên vẻ đẹp sống động và cổ kính thanh nhã. Chợ nằm ở trên phố Leadenhall và nổi tiếng với nhiều loại cửa hàng và quán ăn. Bạn có thể tìm thấy đủ loại sản phẩm, từ thực phẩm đặc sản tới sản phẩm tươi sống đến rượu fine wine and quà tặng độc đáo. Mình ghé vào buổi chiều tối cho nên chỉ còn một số tiệm ăn mở cửa thôi. Bạn có biết đó là một phần của phim Harry Potter được quay ở đây không? Đến chỗ này bạn có thể tưởng tượng ra là mình đang ở trên cái con phố có cái tên là Diagon ở trong cái phim Harry Potter đó. Đây, cũng very interesting phải không? Gia đình mình đến ăn thử tiệm Duck & Waffle thành lập năm 2012, nằm trên tầng 40 của tòa nhà 110 Bishopsgate. Duck & Waffle là nhà hàng cao nhất ở Vương quốc Anh, và bởi vì cao nhất nên chờ thang máy lên hơi lâu. Không khí tiệm ăn vui nhộn với ẩm thực truyền thống của Anh, kết hợp với các ảnh hưởng rộng lớn từ châu Âu. Tiệm chào đón khách hàng 24/7, bữa sáng, bữa trưa, bữa tối, happy hours, ăn khuya, món tráng miệng, nói chung là ăn uống cả ngày, từ bình minh đến hoàng hôn, rồi từ hoàng hôn đến bình minh. Giá cả thay đổi tùy theo mình ăn nhiều hay ít và tùy theo món ăn của mình chọn.
Nếu bạn có 50 bảng Anh trong tủ thì bạn ok. Nhân viên phục vụ rất tận tình, dễ thương, cảnh đẹp, món ăn ngon, chắc chắn mình sẽ ghé lại thêm một lần nữa. Nếu bạn muốn ăn sáng tại một nhà hàng truyền thống thì mời bạn đến Bill's Baker Street Restaurant. Tiệm này gần nhà bảo tàng Sherlock Holmes. Nếu bạn dự định đến tham quan viện bảo tàng của nhà thám tử đại tài này thì nên kết hợp với bữa ăn sáng thuần Anh Quốc tại đây. Giá bữa sáng khoảng từ 10 đến 20 bảng Anh. Nhà hàng đẹp, nhân viên phục vụ lịch sự, món ăn ngon, đông dân địa phương. Tại sao mình biết là dân địa phương ghé qua đây? Bởi vì nhân viên biết tên khách hàng và cách họ nói chuyện với nhau. Trong tấm hình này bạn thấy đối diện là tiệm Nhật Isu. Đây là một chuỗi nhà hàng ăn nhanh của Nhật ở London. Ngon, tươi, sạch, đẹp và giá cả phải chăng. Nhất là 30 phút trước khi tiệm đóng cửa thì các món ăn chỉ còn 50%. Bảo đảm là không có hàng dư thừa để đến ngày mai. Tiệm quảng cáo ăn đẹp, eat beautiful, có nghĩa là đồ ăn ngon, vừa lành, trình bày lại đẹp mắt, nhân viên dễ thương và tiệm được trang trí hài hòa hiện đại. Mình thích tiệm này lắm, bạn có thể thấy nó khắp London. Nếu các bạn thích ăn tiệm Thái đó, thì gần bảo tàng Sherlock Holmes có một tiệm Thái rất là vừa miệng và vừa túi tiền. Tên của tiệm là Mortar and Pestle Thai Restaurant. Không biết là hôm đó mình đói bụng hay sao đó, mà ăn thấy ngon quá chừng luôn. Ngày hôm sau nhất định phải đi ăn thêm một lần nữa và vẫn thấy ngon. Mình để tên tiệm và đường link ở dưới phần comment nha. Nếu bạn thèm một cái món cay cay của ẩm thực Đài Loan đó, thì mời bạn ghé tiệm Dan Dan ở gần London Tower, đi bộ khoảng chừng 20 phút. Đây cũng là một cái tiệm ăn ngon, giá cả cũng phải chăng, và nó nằm trong một cái trung tâm mới bao gồm nhiều chung cư đắt tiền, có một số cửa hàng mua sắm, vui chơi, và ở ngay giữa trung tâm này có một cái bồn phun nước lớn với 6 tác phẩm điêu khắc ngựa bằng đồng của điêu khắc gia Mackie. Những cái con ngựa này thuộc về 6 giống khác nhau ở trên thế giới và thể hiện một cách sống động ước muốn của người nghệ sĩ là khắc họa lại cái niềm vui tột độ của những con ngựa này khi chúng được giải phóng khỏi công việc nặng nhọc. Những tác phẩm điêu khắc này đã được ra mắt vào năm 2015 và nhanh chóng trở thành một điểm thu hút du khách địa phương. 5 ngày ở London vẫn còn nhiều chỗ chưa biết. Lần đầu ghé đây năm 2015, mình chưa cảm nhận được vẻ đẹp và tính chất đặc thù của nó. Khi ấy nếu bạn hỏi thì mình sẽ trả lời là nó giống như Mỹ. Có lẽ một phần vì cả hai nước nói cùng một thứ tiếng. Lần thứ nhì ghé thăm vào năm 2022, mình bắt đầu thấy nó khác với Mỹ. Và lần thứ ba đặt chân đến đây năm 2024, mình sẽ không ngại ngùng nói với bạn là mình sẽ còn ghé đến Anh lần thứ tư. Còn có nhiều nơi đến thăm, chẳng hạn như lang thang trong khuôn viên trường đại học cổ xưa Oxford, Cambridge, tưởng như mình là một sinh viên với đầy hoài bão và ước mơ. Tạm biệt London. Ngày mai mình sẽ lấy xe bus đi Southampton, lên chuyến cruise ship MSC đi thăm Scotland và Norway. Còn rất nhiều chuyện vui lạ để san sẻ cùng các bạn. Bye for now.